Không có cuộc tắm máu nào như đồn đại khi bộ đội Bắc Việt tràn vào Sài Gòn ngày 30 tháng 4 năm 1975. Bi kịch của người miền Nam sẽ đến chậm rãi và theo một cách khác. Nhà hạ nghị viện của chính quyền Sài Gòn trở thành nơi trình diện của các viên chức, từ giám đốc, quận trưởng đến tổng thống. Một ngày tháng 6 năm 1975, cựu đại tá Trần Văn gói ghém quần áo, đồ ăn và tiền đến trình duyệt chính quyền mới theo chương trình cải tạo kéo dài 1 tháng dành cho cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa. Trong ngày đầu tiên, Trần Văn và các sĩ quan được cho ăn uống đầy đủ. Họ đi ngủ vào lúc 22 giờ. Nhưng đến nửa đêm thì tất cả bị đánh thức. Cán bộ tách họ ra từng nhóm 40 người và bị dồn lên xe tải. Khoảng 100 chiếc xe như vậy đã âm thầm rời khỏi Sài Gòn. Điểm đến của những chiếc xe này là một doanh trại cũ quân lực Việt Nam Cộng Hòa mà giờ đây đã bị biến thành khu giam giữ quân nhân miền Nam bại trận. Nửa năm sau, họ được chuyển đến một trại giam khác, cách trại giam cũ hơn 60 cây số. Cán bộ thông báo rằng họ sẽ không được trở về nhà vì họ là những người có nợ máu với nhân dân. Tiếp đến, Trần Văn bị chuyển đến một trại cải tạo khác ở miền Bắc, giáp với biên giới Trung Quốc. Tại đây, cán bộ nói rằng họ phải tự kiếm cơm vì nhà nước không có dư tiền để nuôi họ. Trong hàng năm trời, các cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa chỉ ăn khoai mì. Các buổi lao động bắt đầu từ lúc 5 giờ sáng và không biết khi nào mới được trở về nhà. Năm 1980, chính quyền Việt Nam thừa nhận đã bắt hơn 1 triệu người dân miền Nam cải tạo ngắn hạn, cầm tù dài hạn khoảng hơn 40.000 người mà không thông qua xét xử. Năm 1988, Thứ trưởng Bộ Thông tin Việt Nam xác nhận có khoảng 100.000 cựu quân nhân, công chức Sài Gòn bị giam giữ trong các trại cải tạo. Các nguồn tin quốc tế cho rằng khoảng 200.000 người đã bị giam giữ ít nhất là 1 năm. Đại tá Trần Văn được thả sau 12 năm trong trại cải tạo. Ông là một trong những người may mắn còn sống sót. Cựu chính trị gia miền Nam Trần Văn Sơn kể rằng trong 2 tháng ông bị giam giữ tại trại cải tạo Đồng Găng, tỉnh Khánh Hòa, đã có khoảng 100 tù nhân chết vì thiếu ăn, bệnh tật và không có thuốc men chữa trị. Một bác sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa được thông báo thời gian cải tạo là 10 ngày, nhưng cuối cùng đã bị giam giữ gần 3 năm. Ông cho biết 5 người đã tự tử, 16 người chết vì suy dinh dưỡng và không được chữa bệnh tại trại cải tạo L11 gần Biên Hòa. Một cựu tù khác kể rằng đã từng chứng kiến buổi xét xử một đại úy và một trung úy thuộc lực lượng biệt động quân Việt Nam Cộng Hòa tại một trại cải tạo ở Tây Ninh. Trong lúc xét xử, 2 chiếc quan tài đã được đặt sẵn để hành quyết họ ngay lập tức. Vì sao người miền Nam lại bị đẩy vào các trại cải tạo? Chuyện gì đã xảy ra bên trong những nơi này? Có phải chỉ quân nhân, nhân viên chính quyền Sài Gòn cũ mới bị giam giữ hay không? Video này thuộc dự án 1975, một nỗ lực của Luật Khoa nhân kỷ niệm 50 năm kết thúc chiến tranh nhằm kể lại những câu chuyện của một giai đoạn đầy biến động trong lịch sử Việt Nam. Dự án bao gồm các bài viết tái hiện bối cảnh năm 1975, loạt phân tích chuyên sâu về Việt Nam Cộng Hòa, cùng những video lý giải các câu hỏi còn nhiều tranh cãi xoay quanh chủ đề này. Trong bối cảnh một phần lịch sử vẫn còn bị che mờ, chúng tôi tin rằng việc ghi chép và nghiên cứu một cách độc lập là điều cần thiết để sự thật được soi rọi từ nhiều góc nhìn khác nhau. Nếu bạn cũng tin vào điều đó, hãy theo dõi và ủng hộ dự án 1975. Sự đồng hành của bạn sẽ góp phần hình thành một cộng đồng những người cùng nhau làm sáng tỏ quá khứ. Ngay sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, các khóa học tập ngay lập tức được tổ chức cho quân nhân, công chức chính quyền Sài Gòn. Những khóa học tập ban đầu chỉ kéo dài vài tháng, sau đó đã bị biến thành nhiều năm tù khổ sai. Tháng 3 năm 1977, Đài Phát thanh Hà Nội cho biết có khoảng 5% sĩ quan quân lực, công chức chính quyền Việt Nam Cộng Hòa phải đi cải tạo dài hạn. Theo hãng tin AP, ước tính có khoảng 100 trại cải tạo trên khắp cả nước và khoảng 150.000 quân nhân, công chức chế độ cũ bị giam giữ không thông qua xét xử.
Tuy nhiên, họ không phải là thành phần duy nhất bị nhốt vào các trại cải tạo. Ngoài quân nhân, công chức Việt Nam Cộng Hòa, nhiều thành phần khác, kể cả những người không có dính líu đến chính quyền Sài Gòn, cũng bị bắt đi cải tạo. Năm 1975, một nhà buôn tại Buôn Ma Thuột đã bị giam trong một trại cải tạo gần 3 năm chỉ vì sở hữu một cửa hàng. Tháng 8 năm 1975, 20 lái buôn lúa gạo của tỉnh Bạc Liêu bị bắt vào trại cải tạo, trong đó có người được cho là đã bị tra tấn đến chết. Đến năm 1979, một số lái buôn này vẫn còn bị giam giữ. Tổ chức Ân xá Quốc tế cho biết trong năm 1976 và năm 1977, có nhiều người không liên quan gì đến chính quyền Việt Nam Cộng Hòa đã bị bắt vào các trại cải tạo. Ví dụ như nhà văn, nghệ sĩ, công chức đã về hưu trước năm 1975. Đến năm 1978, nhiều thương nhân người Hoa bị bắt vào trại cải tạo trong chiến dịch đánh tư sản. Ngoài ra, những người nào vượt biên trái phép cũng có thể bị bắt vào trại cải tạo đến 3 năm. Năm 1980, hãng tin AP cho biết có 200 linh mục Công giáo, hơn 50 mục sư Tin lành và hơn 30 nhà sư Nam tông ở miền Tây Nam Bộ vẫn còn bị giam giữ trong các trại cải tạo. Năm 1985, Ủy ban vận động cho tù nhân chính trị Việt Nam tại Mỹ nói rằng còn khoảng 300 nhà văn, nhà thơ, nhà báo bị cầm tù tại Việt Nam. Một số nhà văn đồng thời là quân nhân đã bị cầm tù rất lâu như Tô Thủy Yên 13 năm tù, Phan Nhật Nam 14 năm tù, Thảo Trường 17 năm tù. Những bản án nặng nề này chính là lời giải thích vì sao chế độ mới dựng nên các trại cải tạo. Chính quyền Cộng sản đưa ra nhiều lý do khác nhau về sự cần thiết của trại cải tạo. Tháng 9 năm 1980, Hà Nội cho biết có khoảng 20.000 người bị giam giữ trong các trại cải tạo. Không thông qua xét xử, chính quyền chỉ đơn giản xem họ là phạm tội phản bội Tổ quốc và gây phương hại đến an ninh công cộng. Quan chức Việt Nam nói rằng chính sách cải tạo nhân đạo hơn việc xét xử. Sau 7 năm duy trì các trại cải tạo, đến năm 1982, Bộ trưởng Ngoại giao Nguyễn Cơ Thạch tuyên bố Việt Nam sẵn sàng cho tất cả tù nhân cải tạo sang Mỹ một cách vô điều kiện. Nhưng 2 năm sau, Việt Nam lại mâu thuẫn với Mỹ về chính sách này. Họ muốn Mỹ phải lập tức nhận tất cả tù nhân, chứ không được lựa chọn. Một thời gian ngắn sau đó, Việt Nam yêu cầu Mỹ phải đảm bảo những tù nhân này sau khi qua Mỹ không được phép thành lập lực lượng chính trị đối lập. Trả lời báo chí tại Mỹ vào năm 1985, nhà ngoại giao kỳ cựu Lê Đức Thọ nói Việt Nam đang giam giữ khoảng 10.000 tù nhân trong các trại cải tạo. Ông Thọ khẳng định những người này là tội phạm chiến tranh, chứ không đơn thuần là những người hợp tác với chế độ cũ. Ông cho biết những người này chưa cho thấy bản thân đã được cải tạo tốt nên vẫn còn bị giam giữ. Tuy nhiên, một nhà ngoại giao nước ngoài cho rằng đây là những quân nhân, chính trị gia ưu tú của miền Nam. Lý do Cộng sản vẫn chưa thả họ ra là vì lo ngại họ vẫn còn sức ảnh hưởng với người dân miền Nam. Do không thông qua xét xử, tù nhân trại cải tạo không có bản án, không có thời hạn giam giữ, chính quyền có thể giam giữ họ vô thời hạn trong điều kiện vô cùng khắc nghiệt. Thiếu tá Hanh, chỉ huy của một tiểu đoàn pháo binh, bị gãy hết hàm răng sau 10 năm bị giam giữ tại một trại cải tạo ở miền Bắc. Ông nói với phóng viên tờ The Leader Post, đó là trại cải tạo tàn độc nhất. Chúng tôi không có gì để ăn. Chúng tôi chỉ ăn cơm một ngày trong một tháng. Mấy ngày còn lại, họ cho chúng tôi ăn củ cải trắng, khoai và bắp. Một thiếu tá Việt Nam Cộng Hòa cho biết khoảng 1.500 tù nhân trong trại cải tạo ở tỉnh Hà Nam Ninh, nay thuộc huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam. Tại trại này, mỗi tuần có khoảng 15 người chết vì đói ăn và bệnh tật. Tình trạng này kéo dài khoảng 2 năm thì chính quyền mới cho phép tù nhân nhận thực phẩm và thuốc men từ người nhà. Trại cải tạo ở Hà Nam Ninh cũng là nơi mà giáo sư Nguyễn Duy Xuân, nguyên viện trưởng Đại học Cần Thơ, bị giam giữ. Ông Xuân qua đời năm 1986 vì bệnh nặng. Một tù nhân khác cho biết trong năm đầu tiên ở trại cải tạo, thức ăn của họ là bất cứ con vật nào mà họ thấy, như rắn, thần lợn. Đến năm thứ 2, không còn con vật nào để ăn. Tù nhân ăn bất cứ thứ gì mọc lên từ mặt đất. Sau 2 năm cải tạo, cân nặng của một người đàn ông
có thể chỉ còn khoảng 36 kg. Điều kiện sống tại mỗi trại cải tạo thường khác nhau. Tù nhân nhiều lắm chỉ được ăn cơm trắng với muối, rất ít rau và thịt trong các bữa ăn. Lúc nào tù nhân cũng cảm thấy yếu ớt nhưng vẫn phải lao động cực nhọc. Trong các trại cải tạo, các tù nhân phải làm các công việc nặng nhọc suốt ngày và làm bằng tay, dụng cụ thô sơ chứ không hề có máy móc. Một cựu tù nhân cho biết, mỗi buổi sáng họ được phát cho một nắm cơm rồi bắt đầu đi lao động. Nếu tháng này họ đào 10 mét kênh mỗi ngày, thì tháng sau họ lại phải đốn hơn 1 mét khối gỗ mỗi ngày. Các tù nhân phải làm tất cả mọi thứ mà cán bộ sai bảo, bao gồm chuyện chặt cây, lợp mái, xây nhà cho hết cán bộ này đến cán bộ khác. Một cựu tù nhân cải tạo còn nói công việc của ông là mang phân người đi bón cho vườn rau và cán bộ bắt ông dùng tay để bón phân. Trung tướng Nguyễn Hữu Có, người từng giữ chức Phó Thủ tướng Việt Nam Cộng Hòa, bị bắt đào ao và chặt cây từ rừng về để tự dựng trại cải tạo tại Yên Bái. Ông bị giam giữ ròng rã suốt 12 năm trong 5 trại cải tạo khác nhau. Mấy năm đầu, người nhà ông không được thăm gặp, sau đó mỗi năm họ được gặp ông một lần. Chết trong khi bị cưỡng bức lao động cũng không phải là trường hợp hiếm gặp. Một cựu tù nhân nói rằng ông bị bắt đi gỡ mìn và chứng kiến nhiều tù nhân mất mạng vì công việc này. Nhưng đó chưa phải là điều tồi tệ nhất đối với các tù nhân. Thủ trưởng muốn gặp cậu. Lần trước cậu viết một đoạn kết gay cấn như là phim Hollywood. Chuyện đấu tố không xa lạ gì dưới chế độ cộng sản. Ở trại cải tạo, tù nhân phải khai lý lịch chi tiết của mình và gia đình từ lúc mới sinh cho đến năm 1975, đặc biệt là các mối quan hệ với Mỹ. Trả lời phỏng vấn tờ The New York Times, cựu dân biểu Quốc hội Đại tá Trần Ngọc Châu, tù nhân một trại cải tạo gần Long Thành, cho biết ông bị cán bộ bắt phải viết lại lý lịch chi tiết của mình, trong đó phải làm rõ ông bị đế quốc Mỹ thao túng ra sao. Khoảng 1/4 người trong buồng giam của ông phải viết lại lý lịch đến lần thứ 3. Sau đó, Đại tá Trần Ngọc Châu phải thảo luận công khai tội lỗi của mình với những tù nhân khác. Những buổi luận tội này kéo dài trong hàng tháng trời, từ sáng đến chiều, từ chiều đến tối. Tù nhân chỉ được nghỉ để ăn và tập thể dục. Thiếu tá Nguyễn Văn Thắng thuật lại rằng cán bộ tại một trại cải tạo Phú Yên bắt ông phải viết lại lý lịch của 3 đời gia đình vì ông theo đạo Công giáo và di cư từ Bắc vào Nam. Những bản lý lịch nhanh chóng trở thành các bản nhận tội dài dằng dặc. Thậm chí, nhiều tù nhân phải bịa ra tội lỗi của mình vì cán bộ Cộng sản nói ai thú nhận càng nhiều tội lỗi thì cách mạng sẽ sớm cho họ về nhà. Who served the losing South Vietnamese government were locked up for re-education. So, Major, this is the camp in here. This is the camp? This is it. How many people in here? About 400. 479. One guy. How you doing? And how long have you been here in this camp here? Một số tù nhân tại trại cải tạo nói rằng họ chưa từng bị đánh hay tra tấn trong thời gian bị giam giữ. Nhưng nhiều trường hợp nói rằng họ từng chứng kiến cán bộ đánh đập và bắn chết bất cứ tù nhân nào muốn trốn thoát. Cựu Trung úy Phạm Ngọc kể rằng một lần có khoảng 100 tù nhân trốn thoát, nhưng có đến 90 người bị giết chết sau đó. Phi công Nguyễn Văn Trọng thuật lại có 6 tù nhân trong nhóm của ông bị cán bộ trại bắn chết chỉ vì hiểu lầm. Khi đó, khoảng 150 tù nhân được dẫn ra ngoài để tắm ở một con suối. Trên đường đi, những tù nhân đi đầu cần uống nước nên xin các cán bộ đi phía trước cho vào một ngôi nhà để uống nước. Tuy nhiên, cán bộ đi phía sau lại không biết việc này. Thế là khi những tù nhân đi đầu rời khỏi hàng thì cán bộ đi sau đã nã súng máy vào các tù nhân vì tưởng họ bỏ trốn. Ngoài ra, cán bộ có thể phạt tù nhân bằng nhiều hình phạt khác nhau, có hình phạt dẫn đến chết người. Phi công Nguyễn Văn Trọng cũng kể một trường hợp cán bộ trại cải tạo bắt một tù nhân có ý định trốn thoát vào một chiếc hộp đặt dưới lòng đất trong 3 tuần.
Mỗi ngày họ thả xuống cho tù nhân ấy một nắm cơm. Người này sau đó bị treo 2 tay lên cao và bị đánh đến chết. Xác của người này bị đem ra khỏi hộp. Cán bộ trại tù đánh tiếp để cảnh cáo những tù nhân khác. Đại tá Nguyễn Thọ Lập cho biết, một lần cán bộ phát hiện một tù nhân đến gần hàng rào của trại vào ban đêm. Tù nhân này sau đó bị nhốt vào thùng container. 2 tuần sau, xác của người này được kéo ra và đặt vào quan tài. Vào những năm 80, sự khắc nghiệt của trại cải tạo cuối cùng cũng được quốc tế biết đến qua lời kể của các cựu tù nhân vượt biên. Việt Nam đứng trước sự chỉ trích của quốc tế về sự vô nhân đạo trong các trại cải tạo. Năm 1987, báo chí quốc tế dẫn tuyên bố của Bộ trưởng Bộ Tư pháp Phan Hiền xác nhận việc trừng phạt các tù nhân trại cải tạo là có thật. Thông báo nói rằng Việt Nam đang đối xử với tù nhân cải tạo một cách nhân đạo và nhân văn. Nhưng những tù nhân nào vi phạm quy định của trại hoặc muốn trốn thoát thì phải chịu hình phạt. Năm 1987, phản hồi các cáo buộc của quốc tế về việc đày đọa tù nhân trại cải tạo, người phát ngôn của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc nói rằng chúng tôi là một nước nghèo. Những người này, tức những tù nhân trại cải tạo, đã quen với cuộc sống xa hoa. Họ nhận hàng tỷ đô la từ người Mỹ. Chúng tôi có khó khăn trong việc nuôi người dân chúng tôi, và đương nhiên cũng có vấn đề khi nuôi những tù nhân này. Tuy nhiên, hình phạt không chỉ tồn tại trong trại cải tạo. Ngay cả khi tù nhân được trở về với gia đình, thì chính quyền vẫn tiếp tục trừng phạt họ. Khoảng năm 1977-1978, chính quyền Việt Nam bắt đầu thả một số cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa có cấp bậc thấp trở về với gia đình. Tuy nhiên, những người này vẫn bị giám sát gắt gao. Một đại úy được thả vào cuối năm 1978 cho rằng ông không thể đi cách xa nhà quá 5 cây số và không thể làm bất cứ việc gì để sinh sống. Một người khác cho biết mỗi tuần ông phải trình diện tại công an địa phương, và sau đó là mỗi tháng ông và người thân làm việc gì cũng bị theo dõi. Một cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa sau 7 năm bị giam giữ nói không thể tìm được việc làm nào khác ngoài nghề đạp xích lô. Nhiều tù nhân sau khi được thả về nhà đã bị yêu cầu chuyển nhà đến các vùng kinh tế mới hoặc phải đi lao động tập thể nhiều tháng trời. Một cựu tù nhân tên Nguyễn Mạnh Hùng được thả vào năm 1978 nói rằng ông phải cam kết với cán bộ trại cải tạo sẽ về quê làm ruộng thì mới được về nhà. Báo cáo của Mỹ vào năm 1984 cho biết chính quyền Việt Nam từ chối cấp giấy tờ để các cựu tù nhân cải tạo tìm việc làm và nhà ở, và không cấp chứng minh nhân dân để họ đi lại trong nước. Chính quyền cũng từ chối cho họ tham gia chương trình ra đi có trật tự. Do vào lúc này, người Việt Nam chưa được phép sang Mỹ theo diện cựu tù nhân cải tạo, mà chỉ được đi theo diện đoàn tụ gia đình nếu có người thân ở Mỹ. Năm 1986, tờ báo The Leader Post đưa tin một số người Việt Nam vượt biên đến các trại tị nạn lúc này là thanh niên. Những người này vì có cha, mẹ từng làm việc cho chính quyền, quân lực Việt Nam Cộng Hòa nên không có cơ hội học tập hoặc thăng tiến trong công việc. Một đại tá đã đi cải tạo 14 năm cho biết không một ai trong 9 người con của ông được làm việc cho chính quyền mới. Các con của ông phải làm những nghề như đạp xích lô, thợ hồ. Vào lúc này, người dân cho rằng chính quyền đang áp dụng chính sách trừng phạt 3 đời dành cho những người là quân nhân, nhân viên của chính quyền Sài Gòn. Do đó, họ không còn cách nào khác là vượt biên. This is the former South Vietnamese presidential palace. Vào cuối thập niên 80, hơn 10 năm sau chiến tranh, chính quyền Việt Nam biết không thể giam giữ mãi tù nhân trong các trại cải tạo. Và lúc này, Việt Nam muốn củng cố hình ảnh của mình trước quốc tế và đặc biệt là bình thường hóa quan hệ với Mỹ. Vấn đề tù nhân cải tạo được Mỹ rất quan tâm. Đây là một gia đình mà anh tại cải tạo mà được chúng tôi bố trí cho 24 giờ. Tháng 9 năm 1987, Việt Nam ân xá 480 tù nhân trong các trại cải tạo là quân nhân, công chức của chế độ cũ. Trong số này có 2 bộ trưởng, 18 công chức cao cấp của chính phủ, 9 tướng lĩnh quân đội, bao gồm tướng Nguyễn Hữu Có, cùng nhiều sĩ quan quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Tuy nhiên, vẫn còn khoảng 7.000 người bị giam giữ trong các trại cải tạo. Vào dịp Tết Nguyên đán năm 1988, chính quyền tiếp tục ân xá cho 1.014 tù nhân. Trong số này có 10 tướng lĩnh được thả,
bao gồm tướng Trần Văn Cẩm và Nguyễn Vĩnh Nghi. Đến tháng 7 năm 1988, Mỹ đạt được thỏa thuận với Việt Nam về việc đưa 11.000 cựu tù nhân trại cải tạo cùng hơn 40.000 người thân của họ rời khỏi Việt Nam. Thỏa thuận với Việt Nam giúp Mỹ mở ra chương trình tái định cư đặc biệt cho các tù nhân trại cải tạo, còn được gọi là ra đi theo diện HO. Trước đó, các cựu quân nhân cũng có thể đến Mỹ, nhưng theo diện đoàn tụ gia đình là chủ yếu. Mỹ tiếp nhận bất cứ cựu tù nhân nào đã đi cải tạo từ 3 năm trở lên. Vào lúc này, Việt Nam còn giam giữ khoảng 100 tù nhân. Năm 1990, số cựu tù nhân cải tạo đến Mỹ ước tính khoảng 1.000 người mỗi tháng. Tuy nhiên, danh sách mà Việt Nam yêu cầu Mỹ phải tiếp nhận lên đến 60.000 người. Thêm vào đó, Mỹ còn phải giải quyết hàng trăm nghìn hồ sơ của những người Việt khác ra đi theo những diện khác như con lai, đoàn tụ gia đình. Do đó, tốc độ Mỹ xử lý các hồ sơ tái định cư của các cựu tù nhân là khá chậm chạp, cộng thêm nỗi lo sợ bị bắt một lần nữa vào các trại cải tạo. Một số tù nhân chọn cách dong thuyền ra Biển Đông. Vào tháng 5 năm 1992, ông Lê Văn Bản, đại diện ngoại giao Việt Nam tại Mỹ, cho biết trong dịp kỷ niệm ngày 30 tháng 4, Việt Nam đã thả tất cả các tù nhân còn lại. Điều này thể hiện cử chỉ nhân đạo của Việt Nam. Giữa thập niên 90, Mỹ tiếp nhận mỗi năm khoảng 10.000 cựu tù nhân trại cải tạo và thân nhân của họ đến Mỹ. Thống kê cho thấy năm 1997 có 468.500 người Việt Nam đến Mỹ theo diện cựu tù nhân cải tạo cùng với người thân. Vào lúc này, chỉ còn 145 gia đình chờ phỏng vấn để sang Mỹ tái định cư. Vấn đề trại cải tạo dần dần khép lại trên mặt báo. Cho đến nay, Việt Nam chưa bao giờ công bố số tù nhân đã chết trong các trại cải tạo. Đối với những người còn sống, trại cải tạo vẫn là một nỗi ám ảnh đến cuối đời. Cảm ơn bạn đã xem video. Nếu bạn thấy dự án có ý nghĩa, bạn có thể đồng hành cùng chúng tôi bằng cách ủng hộ Quỹ Nghiên cứu Việt Nam Cộng Hòa, một quỹ độc lập được gây dựng từ chính các khoản đóng góp của quý độc giả trong nhiều năm qua. Nhờ đó, chúng tôi có thể chi trả nhuận bút, hỗ trợ sản xuất và tiếp tục tư liệu hóa những câu chuyện chưa bao giờ được kể. Xin chào và hẹn gặp lại.